Chào các bạn, dựng tay một bề mặt anti-clastic như thế này, chắc các bạn làm chừng 1,5 phút là xong. Vậy tại sao phải dùng Geometry Node cho phức tạp? Thực ra, đây là một bài tập bổ trợ cực kỳ lý tưởng. Thông qua việc mượn hình khối này, tôi sẽ hướng dẫn các bạn thiết lập từng node, qua đó rèn luyện và nâng cấp trực tiếp kỹ năng Procedural Modeling của các bạn. Nào chúng ta cùng bắt đầu nhé. Nhìn vào kết quả này, các bạn sẽ thấy tinh chỉnh trục X, thay đổi độ to nhỏ của lỗ, hay tăng giảm chiều cao, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Đó là đặc quyền của tính parametric được sinh ra từ một hệ thống procedural. Cùng điểm qua nhanh luồng xử lý của bài này nhé. Hãy nhìn dữ liệu chúng ta sắp xây dựng. Bước 1. Tách bề mặt, chỉ lấy mặt trên và dưới. Bước 2. Tạo cutter, phóng to khối gốc bằng dao cắt và xử lý dao cắt bằng boolean. Bước 3. Định hình, đùn mặt và ép dẹt đỉnh. Bước 4. Lật đối xứng, hoàn thiện topology. Bước đầu tiên, chúng ta gọi node Q, khối lập phương. Nghe hơi buồn cười nhỉ? Ở ngoài viewport thì vẫn có khối Q đó thôi. Nhưng chúng ta sẽ không dùng nó. Thay vào đó, ta gọi khối lập phương từ trong hệ thống node để bắt đầu làm việc với dữ liệu hình học. Lấy mặc định có 8 đỉnh 12 cạnh 6 mặt. Tôi chỉ cần lấy mặt trên và dưới. Gọi index để lấy mã số chỉ mục của từng mặt. Chạy qua lệnh compare để lọc ra mặt số 0 và số 4. Kết hợp chúng bằng logic OR. Rồi đẩy vào selection của separate geometry. Lúc này, bề mặt cần thiết đã được tách. Tiếp theo, cắt phân nửa khối. Dùng mesh boolean thuật toán different. Bộ cắt cutter được lấy từ chính cube gốc, phóng to lên 3 lần bằng scale element. Để cutter nằm chuẩn ở mép trục X, chúng ta đo bounding box. Lấy max trừ min, tách riêng trục X, rồi nhân 0.5. Để kết quả vào offset của set position, bộ cắt đã vào đúng vị trí và gọt sạch một nửa khối. Từ lưới vừa cắt, trích xuất mặt có index bằng 1. Gọi adjustment đùn nó ra. Để điều hướng ép buộc, cắm một vector thuần trục X vào offset, tức là 100. Cắm offset scale về 0 để check, sau đó nhích lên từ từ. Tiếp tục, dùng scale element gọi riêng mặt top vừa đùn để bắp nhỏ mặt lưới. Bật wireframe sẽ thấy rõ topology. Dùng set position. Tương tác trục Z lên 0.17 để kiểm soát cao độ của cái lỗ này. Ta cần mặt vừa đùn hở ra. Xử lý bằng delete geometry với lựa chọn top lấy từ node adjustment trước đó. Nếu tôi về node Q, tăng size X lên, lưới nát bét vì thông số adjust đang bị fix chết, còn khối thì to ra, nên nó mất tính parametric. Từ khối lập phương gốc, thông qua combine x, y, z, kéo ra lấy riêng giá trị x nhân với 0.5, cắm thẳng vào offset scale. Lưới đã được khóa tỷ lệ an toàn. Cuối cùng là lật lưới. Rẽ nhánh phụ qua transform geometry, ép scale x về -1. Lưới sẽ lộn normal, nhìn màu đỏ. Bắt buộc phải đi qua flip face để lật pháp tuyến lại, gộp khối gốc và nhánh lật bằng John geometry. Bước quan trọng, phải hàn các điểm giao bằng merge by distance ở trục giữa. Nếu quên, khi thả subdivision surface level 3 vào, lưới sẽ rách toạc. Kết quả, chúng ta có một bề mặt anti-clastic hoàn hảo.